Covid-19 đã và đang đẩy thế giới vào một cuộc khủng hoảng nghiêm trọng về nhiều mặt. Dịch bệnh đến nay đã có mặt ở hầu khắp mọi nơi, cướp đi mạng sống của hàng trăm nghìn người và khiến hàng chục triệu người nhiễm bệnh. Số liệu về các ca nhiễm bệnh và tử vong vẫn đang tiếp tục tăng lên hàng giờ. Tuy khá thành công trong cuộc chiến chống lại Covid-19, song dịch bệnh vẫn tác động mạnh mẽ vào các hoạt động kinh tế, xã hội tại Việt Nam. Có lẽ, mọi người dân đều phần nào trải nghiệm các tác động của Covid-19. Các cộng đồng sống gần rừng cũng không phải là ngoại lệ. Dưới tác động của dịch Covid-19, thói quen khai thác lâm sản phụ của cộng đồng sống gần rừng cũng có ít nhiều thay đổi. Ở một số địa phương, do thu nhập giảm, sự khó khăn hơn về đi lại, giá cả tăng và nguồn cung thực phẩm không đáp ứng trong thời kỳ giãn cách xã hội đã khiến người dân phải tăng cường khai thác lâm sản từ rừng để bù đắp. Nếu mà đại dịch Covid tiếp tục kéo dài thì dẫn đến nguồn nông sản của mình sản xuất ra không tiêu thụ được, thế là không có nguồn thu nhập nữa. Mà khi không có tiền thu nhập nữa thì về sinh hoạt gia đình thì thức ăn đấy thì mình phải lên rừng nhiều hơn để về phục vụ bữa ăn gia đình hàng ngày. Thì với lại nếu mà khi mà không tiêu thụ được nông sản thì mình chủ yếu là với lại thức ăn không có thì mình tự cung tự cấp, không đi được ra thị trường ấy. Khó khăn nhất về cái bệnh Covid là vấn đề là kinh tế. Trước không có Covid thì chúng tôi tự lo được một phần thì do xã hội bên ngoài ta đưa vào, ví dụ như là đi chợ, đi búa thì còn dễ dàng. Nhưng mà từ khi có cái bệnh Covid thì chúng tôi là không thể ra ngoài được. Từ cái khó khăn trên thì bản thân gia đình với là cộng đồng xã hội thì tự lo lấy, mang rau củ quả chúng tôi lấy từ thiên nhiên trong cái địa bàn của tôi ra để chúng tôi phục vụ trong vấn đề cuộc sống gia đình của tôi để giảm được những vấn đề là khó khăn. Vấn đề thứ hai nữa tức là giảm được vấn đề là phần lo lây bệnh tật từ bên ngoài vào. Bị giãn cách xã hội, đồ ăn thức uống dưới đồng bằng họ không chở lên được, thành ra là dân họ vào rừng họ kiếm thức ăn rồi kiếm củi rồi khai thác gỗ này nọ để họ sử dụng để phục vụ đời sống hàng ngày. Hiện tại là đang mùa dịch thì chúng tôi ở nhà không đi ra ngoài, ở nhà là chủ yếu là chỉ có khai thác những cái nguồn tài nguyên từ rừng thôi, từ rừng ấy. Tuy nhiên, cũng theo quan sát từ chính người dân, việc khai thác lâm sản không phải lúc nào cũng chỉ vì đáp ứng nhu cầu lương thực, và đâu đó vẫn còn hiện tượng khai thác thiếu bền vững có thể để lại hậu quả cho môi trường và nguồn tài nguyên của các thế hệ tương lai. Mình thấy tất cả mọi người cùng đi lên rừng hoặc là cùng xuống suối mà để mà bắt cá hoặc là hái những cái cây thì nó sẽ gây ra hiện tượng là mất cân bằng sinh thái. Ví dụ là không phải ai cũng biết cách để mà hái nó hiệu quả đâu. Có một số họ vào họ chỉ hái rau xong là họ chặt cây, như kiểu là chặt cây gây phá rừng, đâm ra là cũng ảnh hưởng cái hệ sinh thái của rừng. Cũng như ở ra ngoài suối thì bắt cá thì mọi người có thể mang kích điện này, xong là mang thuốc vào đấy ruốc thì nó làm ảnh hưởng cái môi trường, mất đi cái hệ sinh thái của nguồn tự nhiên và nguồn tự nhiên đấy. Trong so với đại dịch bây giờ thì nếu mà mình hay lên rừng mà để khai thác tình trạng như hiện nay thì có thể là cái nguồn dự trữ này và cái nguồn tài nguyên này nó sẽ kiểu như không đủ để cho về sau này. Quan sát những thay đổi trong việc khai thác lâm sản của người dân trong đại dịch, nhiều địa phương cũng đã chủ động có những hoạt động tuyên truyền, tăng cường kiểm soát bảo vệ để người dân tránh tác động tiêu cực đến tài nguyên rừng. Đây tức là Covid xảy ra thì rất phức tạp trong nước và ngoài nước. Nói chung với bản thân có phối hợp với ban ngành của thôn, có tổ chức họp để bàn bạc một số về công tác về bảo vệ rừng. Hiện nay bà con rất là thực hiện, không ai đi qua rừng mà lấy các loại sản phẩm trái phép. Về công tác tuyên truyền, vận động bà con phải thực hiện tốt các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, đặc biệt về công tác về bảo vệ rừng, bà con phải thực hiện tốt. Người dân ở đây chủ yếu là sống vào rừng, vì thế thì trong công tác mà quản lý bảo vệ rừng thì cũng thường xuyên gặp người dân vào rừng chủ yếu là để hái nấm. Trong trải cuộc sống thì cái chuyện mà khai thác rừng thì khai thác lâm sản thì khai thác gỗ thì không có, chủ yếu là người dân vào
và rừng hái nấm và rẫy của người dân để hái lâu về sử dụng. Với sự quyết liệt của chỉ đạo của lãnh đạo đơn vị thì trạm cũng quán triệt là thường xuyên tuyên truyền và tổ chức tuần tra, nên việc rừng khai thác lâm sản ở đây thì không còn. Nhiệm vụ đầu tiên là đấy tuyên truyền đến người dân biết về công tác quản lý lâm nghiệp. Thứ hai là tăng cường kiểm tra truy quét để chặt chẽ địa bàn hơn. Theo dõi diễn biến rừng kể từ khi đại dịch Covid-19 xảy ra, hệ thống dữ liệu từ Global Land Analysis and Discovery, viết tắt là GLAD, đã cảnh báo mất rừng toàn cầu đã tăng 77% so với mức trung bình từ năm 2017 đến năm 2019. Một phần nguyên nhân được lý giải là do việc mất sinh kế do đại dịch dẫn đến tình trạng khai thác gỗ thiếu kiểm soát. Ở Việt Nam, hiện chưa có bất cứ khảo sát nào về độ che phủ rừng do tác động của đại dịch Covid-19. Tuy nhiên, với khoảng 25 triệu dân có sinh kế liên quan đến rừng, để giữ màu xanh của rừng, bên cạnh sự tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân, các cơ quan nhà nước cũng rất cần tăng cường kiểm soát hơn nữa với nguồn tài nguyên quý giá này, để người dân không vì khốn khó sinh kế trong đại dịch mà khai thác gỗ rừng trái phép. Ngoài ra, nhà nước cũng cần xem xét chính sách hỗ trợ phù hợp và kịp thời nhằm giúp người dân sống gần rừng đảm bảo an ninh lương thực trước những biến động của đại dịch. Cái khó khăn phải có hỗ trợ thôi, là đề xuất cấp trên phải có hỗ trợ như lương thực thực phẩm cho bà con trong mùa dịch, vì dân đâu có làm gì, cách ly ở nhà đâu có đi làm này kia. Do đó là nhà nước phải có chế độ chính sách gì đó để hỗ trợ cho bà con lương thực thực phẩm chứ. Cũng đề xuất các ngành các cấp, đặc biệt là cơ quan chức năng họ cố gắng hỗ trợ cho bà con về cơ sở vật chất hoặc là hỗ trợ về thực phẩm cho bà con để họ có một cuộc sống ổn định hơn.